Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thành Cooking, món chay ngon dễ làm. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món tương hột mình kho với lại nước cốt dừa nha các bạn. Các bạn thấy cái màu tương đỏ ha, ươm rất là đẹp luôn các bạn, cái màu đỏ tự nhiên của tương ha. Nó thơm thơm nè các bạn, rồi béo béo của nước dừa ha, thơm của nước cốt dừa, nước dừa luôn các bạn. Nó hơi mặn mặn ha, nó hơi ngọt ngọt, chúng ta chấm với lại rau ăn với cơm rất là bắt nha các bạn. Như các bạn thấy cái màu sắc không? Để mình quay cho các bạn xem một vòng ha. Đó. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Đây là những cái nguyên liệu để chúng ta kho tương nè các bạn, kho tương với lại nước cốt dừa ha. Trước tiên thì chúng ta sẽ có đây là 200g tương hột, nhưng mà mình sử dụng tương đỏ nha các bạn. Đó. Kế tiếp đó là sẽ là tỏi băm ha, một ít tỏi băm. Thì các bạn thuần chay không ăn được tỏi thì các bạn có thể thay thế bằng hành bao rô ha, ngò và ớt chúng ta để trang trí ha, bột ngọt nè, muối nè, đường nè, với lại 150ml nước cốt dừa nha các bạn. Giờ mà các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Đây thì chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên trên bếp ha, hoặc là một cái nồi đất gì cũng được, thì các bạn cho vô đây một ít dầu để chúng ta khử cái phần tỏi này cho nó thơm nha các bạn. Đó thì các bạn cho lên cho cái dầu vô, thì để cho nó dầu nó nóng á, thì chúng ta sẽ cho cái phần tỏi băm vô các bạn. Các bạn cho cái phần tỏi băm vô thì để cho nó lửa, để cho nó vàng, thơm và vàng ha. Nha các bạn. Chào. Thì bây giờ tỏi của mình thì là đã phi vàng nè các bạn, mình sẽ cho cái phần tương hột vào vô ha. Thấy nó vàng này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho đường vô ha, 1 muỗng cà phê đường nha các bạn, nửa muỗng cà phê bột ngọt ha, nửa muỗng muối, thì chúng ta sẽ xào nó lên ha. Các bạn để lửa nhỏ vừa thôi nha. Giờ tiếp theo thì chúng ta sẽ cho đây là nước cốt dừa nè các bạn. Mình sử dụng cái chén này nè, thì mình sử dụng nó nửa chén ha, thì khoảng chừng 70ml đó các bạn. Thì các bạn sử dụng mà nếu mà dừa trái thì các bạn sẽ sử dụng nửa trái dừa nha. Các bạn dắt, các bạn lấy nước cốt thôi. Rồi chúng ta sẽ để vô chúng ta kho luôn các bạn. Nó rất là thơm. Các bạn để cho nó sôi lên thiệt là nhiều ha, thì các bạn hạ lửa nhỏ xuống, lửa nhỏ nhất nha các bạn. Thì các bạn cứ sơ cho nó nhẹ nhẹ như thế này nè. Các bạn kho khoảng chừng 10 phút, 5 phút nha các bạn. Bạn kho khoảng chừng 5 phút mà, để cho cái phần nước cốt của mình nó chín á, là được rồi đó các bạn. Lên cái mùi nó rất là thơm các bạn. Mùi thơm của tương ha, nước cốt dừa ha. Thì một lát nữa thì các bạn có nêm lại nha, để coi nó có vừa ăn hay chưa. Nó vừa ăn thì là được, còn nó không vừa ăn thì các bạn có thể nêm thêm. Đã kho được 5 phút rồi nè các bạn, nó đã kẹo như thế này ha, thì được rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt bếp nha. Nêm lại em mình em người nó vừa ăn nha không nha các bạn.
Như vậy thì khẩu vị của mình nó đã vừa. Khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Rồi, cuối cùng thì chúng ta sẽ cắt ớt để vô nè các bạn. Cái vị của nó thì hơi mặn mặn ha, hơi ngọt ngọt nè các bạn, nó còn béo béo và nó thơm của cái mùi dừa nữa ha. Cái này thì chúng ta chấm với rau rất là bắt nha các bạn, ăn rất là hao cơm đấy. Thì chúng ta để vô ớt nữa thì cho nó có vị hơi cay cay ha. Cuối cùng thì mình sẽ để lên đây một cái lắng hò các bạn. Rồi giờ thì cái món tương hột mình kho dừa rồi, giờ thì nó đã kho nước cốt dừa thì giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.